Xin chào tất cả các bạn và chúc cả nhà một cuối tuần vui vẻ. Ngày hôm nay thì em ngồi đây và muốn tâm sự đến mọi người lý do mà từ làm văn phòng tại Hà Nội, lương phải được 10 triệu, hơn 10 triệu mà em lại bỏ việc và sang bên Hàn lấy chồng. Vậy thì cái cuộc sống sau khi lấy chồng nó cũng khá là vất vả, và qua những cái YouTube, qua những cái video mà em chia sẻ, có rất nhiều bạn nói rằng là cái sự lựa chọn của em nó không xứng đáng này, rồi sang bên Hàn lại còn làm nông. Nhiều người cứ nghĩ là lấy chồng Hàn Quốc thì sẽ sung sướng, lấy chồng nước ngoài thì sẽ được sống một cuộc sống giàu sang, sung túc và rất là nhàn hạ, đúng không ạ? Rồi sau khi thấy em làm nông này rồi rất là vất vả như vậy thì có rất là nhiều người nói là lấy chồng Việt Nam chứ tội gì lấy chồng nước ngoài, rồi là ở quê gần nhà, gần bố gần mẹ. Ở Việt Nam thì cũng làm nông, tại sao mà sang bên Hàn rồi cũng làm nông, đúng không ạ? Vậy thì ở Việt Nam làm nông cũng được, tại sao sang bên Hàn làm cái gì? Thì ngày hôm nay em cũng sẽ chia sẻ đến các bạn tất cả những cái nguyên do, tất cả những cái lời bình luận như vậy. Thì đối với mỗi người một suy nghĩ thì các bạn thấy là lựa chọn nào là đúng. Và đối với bản thân em thì em thấy cái lựa chọn của mình có ok hay không nhé. Và ngày hôm nay sẽ chia sẻ đến mọi người. Mọi người nhớ like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Đầu tiên thì phải chia sẻ đến mọi người về hoàn cảnh gia đình. Thực ra thì những người mà sang nước ngoài lao động làm việc này, hay là đi nước ngoài lấy chồng thì đa số đều có những cái lý do và có những cái hoàn cảnh của mình. Chứ bình thường những ai mà đang ở Việt Nam sống sung sướng này, có một cuộc sống ấm no đầy đủ mà không cần phải có quá là nhiều lo nghĩ thì chẳng có ai muốn đi ra ngoài bươn trải một cuộc sống quá là vất vả và khó khăn. Các bạn đi lấy chồng nước ngoài thì có đến 50% người phụ nữ đa số là hoàn cảnh cuộc sống khá là vất vả và phải làm việc rất là cật lực để kiếm tiền. Cũng có rất là nhiều người may mắn lấy được chồng giàu sang và được chồng chiều cưng thì cuộc sống sẽ sung sướng và nói chung là ngồi mát thì ăn bát vàng. Mỗi người thì có những cái số phận và hoàn cảnh riêng mọi người ạ. Vậy thì từ khi ở Hà Nội em làm văn phòng, lương tháng 10 triệu và công ty cũng cấp nhà cho ở này, nói chung là cuộc sống rất là thoải mái, vô lo vô nghĩ. Đi làm cũng rất là nhàn hạ, một ngày thì đi làm cũng có mấy tiếng thôi rồi cũng rảnh rỗi. Nhưng mà nếu mà các bạn thử nghĩ xem, làm việc ở Hà Nội một tháng mà được 10 triệu, các bạn thuê nhà mất 2 triệu, các bạn ăn uống thì rẻ cũng phải mất 3 triệu, đúng không ạ? Rồi các chi phí khác như là bạn bè, rồi bây giờ chúng ta còn trẻ đấy, còn mua sắm rồi nhiều các cái loại chi phí khác nữa, thì các bạn cứ cho tiêu tiết kiệm đi cũng mất 7 triệu đồng. Vậy thì một tháng các bạn cũng chỉ tiết kiệm được 3 triệu đồng thôi. Một năm thì cũng chỉ khoảng được hơn 30 triệu đồng. Được tiết kiệm số tiền như vậy thì các bạn lại phải chi trả cho những cái khoản như là thỉnh thoảng bệnh tật ốm đau phải đi viện này, rồi còn phải cho tiền bố mẹ, rồi thuốc thang, thỉnh thoảng thì còn phải đi thăm người này người kia, đám cưới đám ma, rồi đủ các loại chi phí, đúng không ạ? Vậy thì tất cả những cái chi phí đó một năm các bạn để dư ra được bao nhiêu tiền ạ? Thường thì được 20-30 triệu thôi, cũng không được nhiều. Đấy là một năm làm việc ở Hà Nội, lương tháng 10 triệu. Và cái năm đó là năm 2018 là em làm là lương như thế. Nếu mà làm đến bây giờ thì chắc là cũng tăng được lương. Và so với cái công việc ở bên Hàn Quốc thì cái công việc ở Hà Nội chúng ta đi làm văn phòng suốt ngày, mặc quần áo văn phòng này, rồi đi làm ngồi máy lạnh. Và công việc của em thì đa số là làm thiết kế cảnh quan và công việc nó rất là nhàn, cũng rất là ok. Tuy nhiên thì cái số lương 10 triệu và hiện nay thì nếu có lên thì cũng không lên được nhiều các bạn ạ. Em nghĩ là có lên cũng được đến 12 triệu là cùng. Tại vì cái phần trăm tăng lương ở Việt Nam mình cũng chậm. Và nếu sống ở Việt Nam thì với cái hồ sơ, với cái kinh nghiệm làm việc của em thì em xin việc ở đâu cũng được. Nói chung là không có khó xin việc ở một số những cái công ty khác. Cái đặc điểm đó là làm việc ở công ty nhỏ thì lương cao nhưng mà lại nhiều cái việc vặt khác nhau. Và cái tương lai, cái sự ổn định nó không có nhiều. Còn làm việc ở công ty lớn thì lương lại thấp hơn. Ví dụ cùng một vị trí mà các bạn làm ở công ty lớn ấy thì là nó mang tính chuyên môn hơn. Ví dụ như bạn làm thiết kế thì bạn chỉ làm mỗi một cái mảng thiết kế thôi. Có nghĩa là nó chuyên ngành này, nó rất là chuyên nghiệp. Và làm việc thì nó không phải làm những cái việc vặt khác, những cái việc ngoài lề, những cái việc cá nhân của giám đốc hay là của những người trong công ty. Nhưng mà lương làm ở công ty lớn nó sẽ thấp hơn làm ở công ty nhỏ đấy các bạn ạ. Tại vì công ty nhỏ các bạn phải kiêm rất là nhiều việc và phải làm nhiều hơn thì lương nó cũng sẽ cao hơn, chênh nhau cứ khoảng 2-3 triệu gì đó.
Tuy nhiên thì công ty lớn các cái chế độ khác nó sẽ tốt hơn, ví dụ như bảo hiểm nó rất là ok và lương tháng trả thưởng rất là đều đặn vào những ngày nào đó trong tháng thì họ trả rất là chuẩn chỉ. Còn công ty nhỏ thì lương cao hơn, tuy nhiên thì đôi khi là họ nợ lương này khi mà giám đốc khó khăn chẳng hạn, hoặc là những cái việc của nhà giám đốc thì chúng ta thỉnh thoảng cũng phải tham gia vào làm cùng. Thì đấy là cái tình trạng hiện nay mà làm việc văn phòng tại Hà Nội. Vậy thì lương tháng như thế thì em thấy sống ở Hà Nội này rồi nghĩ đến cái việc mà mua được cái xe SH thôi là nó thấy nó khó khăn lắm rồi. Ngày xưa mà chưa bao giờ em có ý nghĩ là em sẽ mua cái xe SH để đi, hay là mua một số những cái xe tay ga giá đắt. Chỉ nghĩ đến mua cái xe tay ga vừa vừa thôi mà đã thấy xót tiền rồi. Tại vì tiền mình còn phải chi tiêu rất là nhiều thứ. Và nếu mà nghĩ đến cái việc mà bảo là mua nhà, mua đất ở Hà Nội thì chưa bao giờ có cái suy nghĩ luôn mọi người ạ. Nó quá là xa vời với cái số lương đấy. Vậy thì đúng là công việc nó nhàn này, đúng là lương thì đủ ăn đủ tiêu. So với một người phụ nữ như em thì cái số lương đó đối với một mình sống thì rất là ok, nhưng mà tương lai nó rất là mù mịt và nó không có cái gì quá là sáng lạn cả. Vậy thì nếu mà lấy chồng Hàn Quốc thì em sang bên này cũng biết là lương ở bên Hàn Quốc thì nó cao hơn. Và khi mà ở Việt Nam thì em cũng đã xác định là sang bên này lấy chồng thì hên thì lấy phải chồng tốt, mà không hên thì cũng lấy phải chồng dở. Rồi chồng thì đa số cũng không có giàu đâu, tại vì giàu thì ít người họ lấy vợ Việt Nam lắm. Những cái người giàu ấy thì họ lại có cái tiêu chuẩn rất là cao, chân phải dài, phải rất là trẻ, và nói chung là phải dáng đẹp, phải xinh xắn này, da phải hoa nhường nguyệt thẹn, đúng không ạ? Đấy, thì họ có tiền mà, thì cái tiêu chuẩn của họ nó cũng khác. Vậy thì người ta nói là nồi nào thì úp vung nấy các bạn ạ. Khi mà chúng ta cái nồi và cái vung nó hợp với nhau thì nó mới khít được nấu ăn, nó mới chuẩn chỉ, nó mới ngon, đúng không ạ? Còn nó mà đã lệch rồi thì kiểu gì thì khói nó cũng bay ra ngoài, rồi các bạn mà đun sôi ủng ục lên thì nó cũng phải bật cả cái vung ra cũng có. Thì các bạn thử xem lúc nào thì chúng ta cũng phải thấy mình cứ lấy được người mà nó hợp với mình, đúng hoàn cảnh, và cảm thấy như thế là phù hợp rồi, như thế là mình cũng thấy ok. Cũng nên biết thỏa mãn với những cái gì mà mình đang có và không nên yêu cầu quá là cao. Và đối với cái số lương 10 triệu đồng tại Hà Nội và sinh sống một năm mà chỉ để dư ra được khoảng 30 triệu đồng thì thực ra em có cái dã tâm cao hơn, em muốn kiếm được nhiều tiền hơn, vì vậy là em đã quyết tâm đi lấy chồng Hàn Quốc. Tại sao ạ? Tại vì cùng một cái thời gian như thế, ngày người ta làm việc 8 tiếng, mình cũng làm việc 8 tiếng mà các bạn chỉ kiếm được 30 triệu đồng một năm các bạn để dư ra. Còn người nào mà đi Hàn Quốc thì họ có thể dư ra được 200 tới 300 triệu đồng nếu mà họ làm giỏi và họ chăm chỉ. Vậy thì cái số tiền chênh lệch của nó phải đến 2-3 lần. Vậy nếu lấy chồng Hàn Quốc mà em sang em làm việc này rồi em tiết kiệm cũng không phải quá là khắc khổ, thì một tháng rồi một năm em cũng tiết kiệm được. Một năm khoảng 100 triệu đi thì cũng gấp được đến 3 lần cái số tiền mà mình làm một năm tại Việt Nam. Tuy nhiên thì cái giá của nó thì dĩ nhiên tiền nào thì của nấy các bạn ạ. Cái giá phải trả thì nó cũng phải bỏ ra cái công sức tương ứng. Khi mà các bạn định sang nước ngoài thì các bạn phải xác định là đi làm công việc rất là cật lực, vất vả và đa số là làm công việc chân tay. Và nếu mà các bạn đi nước nào thì các bạn cần phải giỏi tiếng nước đó thì các bạn mới đỡ khổ. Càng không biết tiếng thì càng khổ và cảm thấy nó mù mịt, cảm thấy nó không có phương hướng đi lại, rồi thấy mình ngu dốt, rồi thấy mình nói chung là bất lực, nhiều khi là như vậy. Vậy thì bạn nào mà định sang nước nào tốt nhất là nên học tiếng. Đi sang nước nào mà cần tiếng Anh thì chúng ta phải chăm chỉ học tiếng Anh, Nhật thì học tiếng Nhật và Hàn thì học tiếng Hàn. Học càng giỏi tiếng thì càng tốt. Và cũng không cần phải quá là giỏi đến cái mức giống như người bản địa, mà các bạn chỉ cần đủ cho cái cuộc sống hàng ngày của mình là cũng rất là ok rồi. Vậy thì trước khi sang Hàn thì em cũng đã xác định là sang bên này cuộc sống nó cũng vất vả lắm, cũng chẳng phải là sung sướng gì đâu, cũng không phải là em mơ mộng màu hồng nói là sang bên này ngồi mát ăn bát vàng hay là chồng cho một đống tiền rồi gửi về cho bố mẹ hay cái gì cả. Thì cũng nghĩ là mình cũng phải làm ra tiền từ bàn tay của mình, vì vậy là em cũng khá là chuẩn bị tâm lý trước khi đi. Bạn nào mà trước khi đi tốt nhất là cũng phải chuẩn bị tâm lý và xem qua những cái video của em thì cũng có thể hiểu hơn về cuộc sống của người Việt Nam tại Hàn Quốc. Và chắc chắn là vất vả đấy, cũng rất là ít người sang bên này được sung sướng lắm mọi người. Ai cũng phải đổ mồ hôi nước mắt, cũng phải rất là chăm chỉ làm việc thì mới có được một số tiền gửi về Việt Nam. Vậy qua những cái video của em thì mọi người thấy em có chăm chỉ không ạ? Chắc chắn là phải chăm chỉ rồi, tại vì không chăm chỉ thì không có ai yêu quý mình cả, và không chăm chỉ thì không có tiền dư, và không chăm chỉ thì cuộc sống sẽ rất là vất vả. Vì vậy là dù lấy chồng vất vả nhưng mà em cũng cùng chồng rất là chăm chỉ làm việc và hai người cùng cố gắng. Tuy có những lúc cãi vã, có những cái lúc cũng rất là buồn khổ, nhưng mà mình cũng cố gắng và tất cả sẽ vượt qua mọi người ạ. Và sau những cái sự cố gắng của em thì em thấy sống ở bên Hàn rất là ok, và cái sự lựa chọn của em rất là chính xác.
Đi lấy chồng Hàn Quốc tuy khá là vất vả nhưng mà mình cũng để dư ra được nhiều tiền hơn này. Cuộc sống ở bên này nó hiện đại và sạch sẽ hơn. Ăn uống thì nó cũng có những cái trải nghiệm rất là mới mẻ, và chúng ta có thể tham quan những cái văn hóa mới, những cái xã hội mới, những cái điều mà ở Việt Nam mình không có. Thì sang bên này cũng có rất là nhiều cái mới mẻ. Tuy qua một thời gian nó sẽ rất là nhớ nhà này, rồi rất là muốn về Việt Nam. Tuy nhiên thì những người mà đã sang Hàn làm việc lâu năm rồi ấy, thường thì 1.000 người thì mới có 2-3 người muốn về Việt Nam ở và làm việc thôi. Còn nếu mà bạn nào đã sang bên này rồi thì cũng đều muốn ở bên này sống và làm việc lâu dài, kiếm tiền và sinh sống ở bên này, đúng không ạ? Cũng có rất là nhiều người họ sống không phù hợp với cái không khí và cái xã hội ở nước ngoài thì họ cũng muốn về Việt Nam sống, hoặc là về Việt Nam chơi một thời gian thôi. Chứ còn về Việt Nam mà ở hẳn thì cũng ít người lắm, đa số là về chơi xong rồi lại sang. Và mỗi người một suy nghĩ, mỗi người một lựa chọn. Có những người nói là cần phải ở bên cạnh gia đình, cần phải bên người thân, dĩ nhiên như vậy là rất là tốt. Tuy nhiên thì các bạn cũng lên nghĩ thoáng đi một chút và thử xem là nếu mà đi ra ngoài thì chúng ta có thể học hỏi và làm việc và kiếm được những cái gì, và sự đánh đổi đấy có đáng hay không. Và nếu mà các bạn có thể chấp nhận được cái sự đánh đổi đó thì các bạn hãy làm, và chắc chắn là phải vất vả mới có tiền. Ngày hôm nay thì rất là vui chia sẻ thêm đến các bạn về cuộc sống tại Hàn Quốc và tâm sự cái sự lựa chọn của em sau khi lấy chồng Hàn Quốc. Hy vọng mọi người like video và nhớ đăng ký kênh giúp em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nhớ ấn vào nút chuông thông báo để nhận thêm nhiều video mới nhất nhé.